Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử, nơi chúng ta cùng khám phá những bí ẩn chưa từng kể về thế giới võ lâm huyền thoại của Kim Dung. Trong rất nhiều tuyệt đỉnh cao thủ mà giang hồ tôn sùng, có hai nhân vật vô cùng đặc biệt, mạnh mẽ đến mức ít ai dám nhắc tên, nhưng lại là những cái bóng quyền lực lặng lẽ đứng sau nhiều bí kíp võ công thượng thừa. Hôm nay, các bạn hãy cùng Nagi tôi vén màn bí mật về các cao thủ này. Liệu họ có thực sự mạnh như lời đồn hay không? Hãy cùng tôi khám phá ngay sau đây. Bồ đề đạt ma và dịch cân kinh, bí kíp xứng đáng cho một cuộc chiến. Kim Dung, tác giả không xa lạ với những ai mê kiếm hiệp, luôn có sự ưu ái đặc biệt dành cho bồ đề đạt ma, nhân vật được truyền thuyết miêu tả như một vị tổ sư đến từ Thiên Trúc. Ngài không chỉ nổi tiếng vì diện bích suốt 9 năm tại Động Trấn Vũ trên núi Thiếu Thất mà còn là người sáng lập võ phái Thiếu Lâm. Nghe đồn, trong thời gian nằm không này, Ngài đã tinh lọc võ học đến mức thượng thừa và cho ra đời hai bí kíp hạng nặng, dịch cân kinh, chuyên rèn nội công, và tẩy tủy kinh, bí kíp thổi bay độc tố, còn ai muốn giải độc kem trộn thì đừng lo, có hết. Kim Dung thật sự đã bơm cho dịch cân kinh một lượng lớn sự quan trọng, ông nâng nó lên tầm báu vật, khiến cả giang hồ phải điên cuồng tranh đoạt như săn vé concert. Trong các tác phẩm nổi tiếng như Thiên Long Bát Bộ, Tiếu Ngạo Giang Hồ và Lộc Đỉnh Ký, dịch cân kinh không khác gì một loại thần công với khả năng hồi phục thần kỳ mà các loại thuốc bổ hay thuốc tiên cũng phải chào thua. Nhân vật Lệnh Hồ Sung trong Tiếu Ngạo Giang Hồ bị trọng thương nặng tưởng chừng chỉ có thể nghỉ chơi mãi mãi, ấy thế mà nhờ luyện dịch cân kinh, anh hồi phục nhanh chóng như mới đi spa cao cấp. Du Thản Chi trong Thiên Long Bát Bộ, một tên nghiệp dư của giới võ lâm, vô tình tập luyện dịch cân kinh và đột nhiên từ zero thành hero, khiến người người trầm trồ. Đáng nói nhất là khả năng tự giải độc, thế dính kịch độc băng hàn và luyện dịch cân kinh, nội công thâm hậu đến nỗi độc cũng phải cuốn gói ra đi. Nhiều fan của Kim Dung đã quả quyết, Đức Bồ Đề Đạt Ma chính là cao thủ mạnh nhất của giới võ lâm, có ai khác tạo ra được bí kíp thần công bá đạo như thế chứ? Nhưng đợi đã, không phải ai cũng đồng tình đâu. Theo các fan trung thành trên diễn đàn Sina, trong các tác phẩm của Kim Dung, ngoài Bồ Đề Đạt Ma, vẫn còn hai cao thủ khác mạnh hơn cả ngài. Nhưng họ là ai? Đó là một bí ẩn mà chúng ta phải tiếp tục hành trình truy tìm. Hoàng Thường và Cửu Âm Chân Kinh, khi quan văn hóa thân thành cao thủ. Nếu nghĩ rằng các quan văn trong triều đình thời xưa chỉ biết ngồi trong thư phòng uống trà và viết lách thì bạn nhầm to rồi. Hãy gặp Hoàng Thường, một vị quan văn dưới thời vua Huy Tông triều Tống, người đã vượt xa cái danh quan văn để trở thành cao thủ võ lâm lẫy lừng. Vâng, đúng rồi, ông ấy không chỉ biết bút nghiên mà còn nắm trong tay cả quyền lực võ học vô biên. Chuyện bắt đầu khi vua Huy Tông, có lẽ do một ngày đẹp trời muốn thu thập hết bí mật võ học của đạo gia, ra lệnh cho Hoàng Thường thu gom 5.481 quyển sách quý hiếm của đạo gia để viết thành bộ Vạn Thọ Đạo Tàng. Hoàng Thường, với đầu óc thông minh siêu việt và sự kiên trì không kém bất cứ một game thủ nào, đã quyết định đọc hết. Và rồi, như một phép màu, ông lĩnh hội toàn bộ võ học từ những cuốn sách đó, trở thành một bậc thầy võ công. Tuy nhiên, cuộc đời không phải lúc nào cũng toàn ánh sáng mặt trời và niềm vui. Theo lệnh hoàng đế, Hoàng Thường được cử đi tiêu diệt Minh giáo, nhưng đời không như là mơ, ông bị đánh bại thê thảm. Sau đó, cả gia đình Hoàng Thường bị người thân của những cao thủ mà ông từng hạ sát trả thù, chỉ còn mình ông thoát nạn. Hoàng Thường, trong cơn thịnh nộ và bi thương, quyết định leo núi, quy ẩn giang hồ, tu luyện võ công để đòi lại món nợ máu này. Nhưng câu chuyện này chẳng thiếu tình tiết trớ trêu. Sau bao năm trời tu luyện và đạt đến đỉnh cao võ học, khi ông xuống núi với tâm thế trả thù, Hoàng Thường phát hiện ra rằng tất cả kẻ thù đã đi trước ông rồi, hết thảy đều đã quy tiên. Đứng trước cảnh đó, ông không ngồi khóc mà viết lại toàn bộ kiến thức võ học của mình vào hai quyển Cửu Âm Chân Kinh. Quyền thượng thì chỉ bảo cách rèn luyện nội công, quyền hạ thì dạy chiêu thức vừa bảo vệ vừa khắc địch, đúng kiểu hàng xin. Trong thế giới của Kim Dung, Cửu Âm Chân Kinh chính là bảo vật khiến võ lâm nổi sóng, giang hồ dậy sóng. Bộ bí kíp này sở hữu sức mạnh khủng khiếp, khiến cho mọi cao thủ ai ai cũng muốn có. Từ khi Hoàng Thường qua đời, quyển sách này bắt đầu chuyến hành trình dài đằng đẵng, liên tục bị tranh đoạt, đến mức khi bắt đầu tác phẩm Anh Hùng Xạ Điêu, người ta đã thấy cảnh 5 cao thủ bậc nhất giang hồ cùng đánh nhau trên đỉnh Hoa Sơn chỉ để giành được Cửu Âm Chân Kinh. Ai đó đổ mồ hôi công sức, ai đó thở dài mệt mỏi, nhưng cuối cùng người thắng cuộc không ai khác chính là Vương Trùng Dương, vị anh hùng số 1 của giang hồ. Vương Trùng Dương, sau khi thắng cuộc, định đốt sách để tránh cảnh giết chóc, nhưng rồi lại tiếc công người xưa mà đem giấu bí kíp này đi. Và từ đó, Cửu Âm Chân Kinh trở thành mục tiêu tranh giành của không biết bao nhiêu thế hệ. Từ Thần Điêu Hiệp Lữ đến ỷ Thiên Đồ Long Ký, so sánh với dịch cân kinh, có vẻ như Cửu Âm Chân Kinh được giới võ lâm tôn sùng hơn hẳn. Mấy anh ngũ tuyệt như Hoàng Dược Sư, Âu Dương Phong, Nam Đế, Bắc Cái thì chỉ chăm chăm vào Cửu Âm Chân Kinh mà không thèm liếc qua dịch cân kinh. Điều này có lẽ đã làm nhiều người suy nghĩ,
phải chăng Hoàng thượng thực sự có khả năng vượt mặt cả Đức Bồ Đề Đạt Ma? Thiên Thái Huyền Kinh, bí kíp kỳ lạ. Trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung, nếu hỏi về môn võ công nào lạ lùng, bí hiểm và đòi hỏi ít kiến thức nhất để luyện thành, thì không gì sánh được với Thiên Thái Huyền Kinh, còn gọi là hiệp khách thần công. Môn thần công này xuất hiện trong truyện Hiệp Khách Hành và được sáng tạo bởi một vị cao nhân giấu mặt, người đã khéo léo dựa vào thơ của thi nhân thời Đường. Lý Bạch đề chế tuyệt kỹ võ công chỉ với 24 câu thơ khắc trên vách đá tại Hiệp Khách Đảo. Chuyện nghe có vẻ đơn giản, nhưng không đơn giản chút nào. Mỗi gian trong 24 gian thạch thất ở Hiệp Khách Đảo đều là một trường phái võ học khác nhau, từ kiếm pháp, nội công, khinh công đến trường pháp. Tất cả đều chứa đựng những bí mật võ học tinh diệu mà có thể khiến bất kỳ cao thủ nào cũng phải ngả mũ bái phục. Tuy nhiên, đừng vội mừng nếu có dịp đặt chân tới đây, vì hai vị đảo chủ tiền bối, Long và Mộc, mặc dù có được tấm địa đồ tìm ra đảo và khổ luyện đến mức xuất quỷ nhập thần, vẫn luyện sai. Vâng, đúng rồi, luyện sai. Và họ không phải là những kẻ duy nhất. Sau khi thất bại, hai vị đảo chủ đã mời không biết bao nhiêu cao thủ khắp võ lâm tới nghiên cứu. Kết quả, tất cả đều luyện sai nốt. Dường như đây là bí kíp võ học rất biết chơi, chỉ những ai trời sinh vô tri như Thạch Phá Thiên, chàng trai thật thà, ngay thẳng và đặc biệt, không biết chữ mới có cơ may lĩnh ngộ. Thật vậy, nhờ không biết gì, Thạch Phá Thiên nhìn vào các câu chữ khắc trên vách đá mà thấy chúng tự bay vào người, biến thành các thế võ, và thế là luyện thành công vô tình. Sau khi luyện xong Thiên Thái Huyền Kinh, Thạch Phá Thiên đã một mình trở lại Trung Nguyên, khiến cả giới võ lâm sững sờ khi đánh bại Bối Hải Thạch với môn võ dịch cân kinh chứ danh. Đó chưa phải là tất cả, còn nhớ cặp đôi Trương Tam và Lý Tứ, hai sứ giả thường thiện phạt ác của Hiệp Khách Đảo chứ. Hai vị này đã từng tỉ thí với cao thủ Thiếu Lâm Tự trong 7 ngày 7 đêm mà không một ai trong chùa có thể đánh bại họ. Và đây là điểm gây sốc, Trương Tam và Lý Tứ đều luyện sai Thiên Thái Huyền Kinh. Chỉ luyện sai mà đã bá đạo thế, thử tưởng tượng nếu luyện đúng thì sao nhỉ? Có thể nói, Thiên Thái Huyền Kinh không chỉ mạnh ngang ngửa mà còn có phần vượt trội hơn dịch cân kinh của Thiếu Lâm. Nhiều fan kiếm hiệp thậm chí suy đoán rằng, người sáng tạo ra môn công phu này có lẽ còn mạnh hơn cả Đức Bồ Đề Đạt Ma. Một giả thuyết hấp dẫn, phải không nào? Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá câu chuyện về các cao thủ mạnh nhất trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung, những nhân vật tuy ít được nhắc tới nhưng lại có võ công thượng thừa, khiến cả giới giang hồ phải kinh sợ. Qua từng dòng chữ và từng câu chuyện, chúng ta thấy rõ sức mạnh không chỉ đến từ võ công tuyệt đỉnh mà còn là sự kiên định, ý chí và trí tuệ vượt bậc của họ. Dù Đức Bồ Đề Đạt Ma, Hoàng thượng hay người sáng tạo ra Thiên Thái Huyền Kinh có mạnh hơn ai, thì điều quan trọng nhất mà Kim Dung để lại cho chúng ta là những giá trị của nhân nghĩa, lòng trung hậu và sự trưởng thành qua mỗi cuộc hành trình. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn nhân vật nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong các câu chuyện tiếp theo.